Nam mô A Di Đà Phật. Trời thanh lặng gió đưa hiu hắt, ngồi thơ phòng thân như bắt lạnh lùng. Gặp xác trần còn cách côi thung, đâu có được dù mùng quàng gió. Cơn mừng vui nào ngờ lũ áo dội bay ngang rồi rớt đi luôn. Chữ ngâm ngùi lũy ngọc mưa tuôn, nào phải giống chim muôn điều thu. Lìa quê hương quan câu nghĩa cũ, bởi xác phàm hấp thụ đã lâu. Cuộc lung tung rối rắm trời âu, nên còn ngại bước đường trở gót. Tiếng riêng than tai nghe thành thoát, trăm ngàn nhàn bốn đạo ước nghi mơ. Con lạc cha con hỡi u ơi, thầy xa tớ ngẩn ngơ thương mến. Ngóng trong chờ dẫn thời đưa đến, đặng chung cùng một tiệc quỳnh tương. Cây ngô đồng hứng vẻ đượm sương, cho chim phụng mặt tình xè mua. Cánh sông dày mây lạnh bay tỏ, cả trời nam lưới bủa thiên lang. Chữ thánh hiền mới được nôm na, ta thọ chi hô hào trung nghiền. Giống hiền xưa bây giờ mới tiễn, giống chờ ngày bóng trổ thơm thoang. Tuy ngày nay chưa được ấm no, sao được vừa nơi non nhược thùy. Đây trưng bài khuyên gìn can kỹ, đờn những câu thì mấy rung hồn. Cho người lành giải bắt non, cúi đầu trước quy Phật pháp. Quán chi thân bị mưa nắng táp, nơi sang vào ấm áp như mặt ai. Về cho dân lập chí râu mài, phá tan ốc tinh thần nhu nhược. Thân nặng nề như chim mô thước, quyết làm xong cầu đá sông ngân. Nên chẳng màng bao ngọc châu trân, miễn con thảo nhuận ân thánh đê. Đứng anh hùng dựng nên thời thế, xa chi loài trùng dế nhỏ nhiên. Dội đêm lòng cưỡng lý ghét ghen, thêm cùng bớt tiếng kèn lời quyền. Chốn ấm tiêu đầu má diện, đang trong ngày tới số bắt hồn. Cõi âm thần bình sai dịch ôn,
chờ mang phước ra tay bè hồng. Cửa tiên ban hại còn khóa cổng, nhà cha sư cửa hay đóng thêm gài. Con nào hiền thiềm dẹn thảo ngang, đứa ngộ nghịch một mai đứa khôn. Nhìn gương kiến sao không biết hổ lũ gian thần, nào biết tổ tâm làm âu sầu một góc trời đông. Bị miệng xối thổi lông tìm dịch dân can thường đem ra bài trích, dập chỉ lời cố tích như người xưa. Nghĩ gì đâu có cuộc dài mưa, cho lăn lóc những người mới tình. Phải chi Phật lấy ngay bình tĩnh dưới cho ai trần, được nghe tình chút tâm. Mãi để câu di diệu thầm thâm, cho sanh chúng rừng lắm khói mờ. Được gió nhẹ ngờ đâu dễ thở, bồng giông luồng âm khí nặng nề. Phải ngóng chờ cho phun gặp kê, ấy thời đại thánh tiên trổ mặt. Càng nhìn dân lòng ta siết chặt, đau chi bằng đau khúc như đoạn trường. Ước sao mà thuận gió bường trương, đòa bát nhã rước tôi lương đông. Ngày vui tươi cũng đà lỗ ơi vóng cơ, sao đời còn mãi say xưa. Không tìm thầy đánh hương phước thường, ngài lập hội tan dinh nhằm quê. Trao thân phần trạng dân yếu, để thỏa gia thầy nơi chốn mây rồng. Đừng chia lìa bắt tổ Nam Tông, chỉ biết giống lạc hồng thường còn. Tai nghe chi những câu ấy, ôi lòng từ bi chớ cố lời dèm. Đạo hiểu rồi ngôn tờ gọi nem, tuy cõi thế lắm lem trần tục. Mây gắn hờn đầy lòng nghi ngút, dữ dạ trong đừng đục mới màu. Thân bần tăng mặc bộ sòng nâu, cuộc thiên lý một bầu đều hàng. Đến kỳ thi danh thầy chạm bảng, trên đài cao gọi các linh hồn. Nay ngu khờ len lỏi hương thôn, sao đắc đạo tiếng đồn bốn biển. Giảng giới xâm ra tài sữa ơi kiến, nghi kệ cùng ca lừa tuyến con lầm. Tuy là ta không thể sanh thành, nhưng thương hết ra tài dạy dù.
đời phải biết suy kim nghiệm cổ y thông cơ đồ những nghiệp thánh hiền. Ta quyết lòng rước nở quán thiên cứu ba tánh khỏi nơi lao khổ. Gà lôi sớm mượn quay tố hội có một ngày rất lốt như hổ hang. Nhu hiền hòa như các thánh can đời cùng đau bi quan ly hiệp. Tâm lòng thành gian trưng chơi khiếp như đức từ bi tiếp dẫn linh hồn. Nén hương nguyện cầu với Phật tôn ban phước huệ cứu nàng dương thế. Nhớ thỏa nhỏ nhờ ơn bồng bê nay được nên giải dế trưởng thành. Ngắm cuộc đời hai chữ trượt thanh thân hành đạo gian danh khắp chốn. Nhưng ngặt nỗi gặp đời hỗn độn câu quân thần phụ tử đã rời. Khuyên tu hành hao sức tổn ơi chẳng hề mở miệng ra than trách. Hãy bỏ dứt tâm tình kêu cách các con lành khai tròn ngay đường. Tuy thân thầy lướt cuộc gió sương mà thỏa chi tan bồng hồ thi. Câu trường phu là trang nghĩa sĩ chữ anh tài của đấng trung lương. Phận tu hành đạm bạc sao tương miễn cầu được an khương bốn bề. Dùng chuông lành bằng ngôn tiếng kể gọi hồn người hành thiện truy kinh. Ra khuyên dân hẹn có sơn minh diệu ba tánh hứa câu thề hai. Miễn tâm được hư vô tồn tại sống ở trần hối cải tiền phi. Sống làm sao dẹp chữ tu mi, sống dùng dãy râu mài nam từ. Tự như nhiên quay phong thiên tứ bút thần linh mượn mực tay đề. E dương trần công việc trễ bê nên dục thúc nhân sanh cài cây. Dùng ba nha lên dây đờn khải lo cho đời quên dốc ấm gầy. Ngày hằng mong lập hội rồng mây xanh men mét cũng thấy thịt xác. Đi tới đâu giúp người khảo khát ngạc giếng sâu khó bút mau đầy. Trong suốt ngày làm việc lấy quay dùng giấy mực trưng bày đạo đức. Biết bao giờ gái trai tỉnh thức trẻ cùng già đồng hiếu Phật gian.
nương hùng phong trội giọng cuồng ca, ca cuộc thế ca câu khuynh đào. Buổi nhập tiệc trải qua tràn pháo khói mịt mù, văn xác đầy đường. Cuộc đời nay như ngựa buông cương, khó dừng lại gió cu lập bập. Mặt nước biển lo nhô lặng hợp, chìm đùa bay cả lại tránh mồi. Ngọn thủy triều nó nước sụp sôi, bầu trái đất một phen luân chuyển. Ta lại kẻ tu hành thiên kiến, xét thấy trần luận biện đôi điều. Chớ đâu nào bài việc trớ trêu, muôn giác tỉnh người mê trở lại. Mong sanh chúng học điều thông thái, rèn tâm lành bác ấy trao triêng. Hành đạo thiền cấp cấp sớm khuyên, lòng thương chúng khuyên răng đồ thế. Mai nào khác chợ trưa đồ ê, bán rẻ rề ít kẻ hỏi mua. Mạng lo theo lối mới tranh đua, lại bỏ con xe xua học thức. Thân hèn yếu lại vô năng lực, chẳng tìm nơi thuốc nhiệm sữa gân. Miệng toàn lời bắt chước chúa thần, muốn chôn sống anh tài nhu sì. Nhưng mắt phải từ bi lập chi lược, cùng thao thao lược dèn hai. Của thần tiên đã sắp sẵn bài, nhờ ơn mòn giúp thêm chi càng. Miệng nhích môi đầy dân tao nhã, hãy bút thần thơ đã đề khai. Khó làm cho hiền thánh lung lai, chỉ tươi nước dùng phần cây quy. Thêm mắt phải tay chàng nhạc, cần thầy xưa định việc an dân. Tiết trung lương hiếu nghĩa rạng ngần, ông bàn cử mẹ ghi chạm thịt. Lần xa xa cho dân rõ tích, để chờ ngày quán giỏi hồ phong. Ban cho đời thuốc chữ cay nồng, nay dục thuốc câu quân tổ ký. Ngày nào mà Phật tiếng tỏa dị, ấy thời lai bình trì muôn dân. Khắp các nơi chữ quốc xưng thần, trong bốn biển chúng dân lạc nghiệp. Theo dõi gót người xưa mới kịp, dừng mây lạnh ngũ sắc hào quang. Phật thánh tiên đông độ lướt sang, miền Nam địa phân chia đẳng cấp.
nước trời mới nay đã khởi sắp chỗ tài hay biển lắm non dời dưới cùng trên ảm đạm khi trời cả thế giới mưa hòa gió thuần tạo nền mong thanh quân đặt dựng nơi triều ca gầy dựng tối hiền giờ mắt câu thiên lý dị nhiên nên còn đại thiên quay nay lình tỏ tình đời ít câu cung thình mong khán quan vào cửa xem tuồng cỏ cây cùng điệu thú chim muôn nhân với vật quần lai bồn tâm đó mới biết ai là Phật thánh ai thảo hiền ai lội đảo nhàn đồng hát câu phụ tử khải ca chúc trăm họ muôn nhà thành thơi bồ đào rượu thanh trà tiên muôn năm cộng là Nam mô A Di Đà.